Ngay tại thời điểm này, một cuộc cách mạng đô thị khổng lồ đã được khởi động tại Hà Nội. Đây là một kế hoạch có tầm nhìn cả thế kỷ, hứa hẹn sẽ định hình lại hoàn toàn bộ mặt của thủ đô trong 100 năm tới. Bây giờ, chúng ta hãy bắt đầu với con số này, 860.000 người. Một con số thật sự ấn tượng đúng không? Nhưng nó thực sự có ý nghĩa gì? Và tại sao nó lại được xem là chìa khóa cho tương lai của Hà Nội? Và đây chính là lúc mọi thứ trở nên rõ ràng hơn. Con số 860.000 người này không phải là vấn đề đâu, mà nó chính là một phần của giải pháp. Giải pháp cho một thực trạng vô cùng cấp bách. Đó là sự quá tải đến mức nghẹt thở của các quận nội đô lịch sử. Quá tải, ùn tắc và nhếch nhác. Có lẽ không cần phải giải thích nhiều vì đây chính là bức tranh rất chân thực về cuộc sống hàng ngày tại khu vực lõi của Hà Nội. Mật độ dân số thì cao đến mức báo động, ùn tắc giao thông thì triền miên, biến mỗi con đường thành một cái bãi đổ xe khổng lồ. Và tất nhiên rồi, không gian sống thì ngày càng chật chội và thiếu quy hoạch. Đây không chỉ là một lời cảnh báo đâu ạ. Nghe thì có vẻ nặng nề, nhưng nó là một sự thật khá phũ phàng, được VTV24 trích dẫn. Nếu không hành động, Hà Nội sẽ cứ mãi loay hoay với hình ảnh cũ kỹ và tuột lại phía sau trong cuộc đua trở thành một đô thị toàn cầu. Việc tái cấu trúc giờ đây không còn là lựa chọn nữa mà là một nhiệm vụ bắt buộc. Vậy thì lối thoát ở đâu? Không phải là những giải pháp chấp vá, ngắn hạn, làm cho có. Hà Nội đang chơi một ván cờ lớn với một tầm nhìn kéo dài cả thế kỷ. Một chiến lược cực kỳ táo bạo, đó là chuyển đổi sang mô hình đô thị đa cực, đa trung tâm. Đô thị đa cực đa trung tâm, nghe có vẻ phức tạp, nhưng mà chúng ta cứ hình dung thế này cho dễ nhé. Nó giống như một hệ mặt trời vậy. Trung tâm lịch sử cũ chính là mặt trời, còn các đô thị vệ tinh mới sẽ là các hành tinh quay xung quanh. Mỗi hành tinh này đều tự vận hành, có đủ việc làm, tiện ích, không gian sống, nhưng vẫn kết nối chặt chẽ và hài hòa với toàn bộ hệ thống. Và để cái hệ mặt trời đó hoạt động trơn tru thì nó cần có một thứ gọi là xương sống. Xương sống ở đây không gì khác, chính là hệ thống đường sắt đô thị. Hơn 10 tuyến metro không chỉ đơn giản là phương tiện đi lại đâu, mà nó chính là những huyết mạch bằng thép, kết nối các trung tâm mới, biến một tập hợp các đô thị rời rạc thành một siêu đô thị liền mạch và vận hành hiệu quả. Và đây có lẽ là điểm mấu chốt nhất, một sự thay đổi hoàn toàn trong tư duy. Chúng ta đã thấy bài học thất bại từ việc giãn dân phố cổ rồi. Cách làm cũ, tức là ép người dân đi, rõ ràng là không còn hiệu quả. Giờ đây, thay vì đẩy, thành phố sẽ kéo, tức là tạo ra những nơi ở mới tốt hơn, hấp dẫn hơn, đến mức mà người dân sẽ tự nguyện lựa chọn chuyển đi, thậm chí là mong muốn được chuyển đi. Nói thì hay rồi, tầm nhìn thì hoành tráng rồi, nhưng làm thế nào để biến những ý tưởng trên giấy thành hiện thực đây? Câu trả lời nằm ở những hành động cụ thể, những dự án và chính sách đột phá đã và đang được triển khai. Chúng ta hãy lấy một ví dụ rất cụ thể nhé. Đó là dự án đường Đặng Thái Mai. Dự án này là một minh chứng nhỏ cho một nguyên tắc lớn. Khi người dân thấy rõ lợi ích mà họ nhận được, ví dụ như con đường mới sạch đẹp hơn, vấn đề ngập lụt được giải quyết triệt để, thì họ sẽ sẵn sàng chung tay. Con số đồng thuận hơn 98% đã nói lên tất cả, đúng không nào? Nhưng mà cái nút thắt lớn nhất từ trước đến nay trong hầu hết mọi dự án là gì ạ? Chính là giải phóng mặt bằng. Và để giải quyết bài toán nan giải này, Hà Nội đã đưa ra một chính sách mà phải nói là chưa từng có tiền lệ. Đó là tăng gấp đôi mức bồi thường đất đai cho các dự án trọng điểm. Và chính sách bom tấn này sẽ không áp dụng nhỏ lẻ đâu. Nó sẽ được dành cho các siêu dự án, ví dụ như trục cảnh quan sông Hồng hay khu đô thị Olympic. Đây không chỉ là một khoản chi phí mà phải xem nó như một khoản đầu tư chiến lược vào sự đồng thuận của xã hội và vào tương lai của cả thành phố. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nói đến tiền, và con số này có thể sẽ khiến chúng ta phải choáng ngợp. Tổng nguồn lực dự kiến cho toàn bộ kế hoạch này có thể lên tới 64,84 triệu tỷ đồng. Một con số khổng lồ, thể hiện quy mô và tham vọng cực lớn của Hà Nội trong việc thực hiện cuộc cách mạng này. Vậy là chúng ta có tầm nhìn nè, có nguồn vốn khổng lồ nè, có chính sách đột phá nè. Nghe có vẻ mọi thứ đã sẵn sàng, nhưng khoan đã, để làm nên lịch sử, nó không chỉ đơn giản như vậy. Đâu là những yếu tố sống còn quyết định sự thành bại của kế hoạch này? Phải có đủ cả 3 yếu tố này, nó giống như một chiếc kiềng 3 chân vậy. Chỉ cần thiếu một chân thôi là tất cả sẽ đổ sụp. Một là nơi ở mới phải có hạ tầng tốt hơn, đáng sống hơn nơi ở cũ. Hai là phải có công ăn việc làm ngay tại đó hoặc gần đó. Và ba là kết nối giao thông, đặc biệt là metro phải cực kỳ nhanh chóng và thuận tiện. Vì khi nhìn lại tất cả, chúng ta thấy điều gì?
Đây không đơn thuần là xây thêm vài con đường hay vài tòa nhà. Không hề. Đây thực sự là một cuộc cách mạng, một sự tái sinh toàn diện nhằm định hình lại cái DNA của Hà Nội cho cả một thế kỷ sắp tới. Bây giờ, hãy thử nhắm mắt lại và tưởng tượng 20 năm nữa thôi. Liệu chúng ta có còn nhận ra một Hà Nội cổ kính, quen thuộc của ngày hôm nay không? Hay lúc đó, chúng ta sẽ đang đứng giữa một siêu đô thị hiện đại, một biểu tượng mới của cả châu Á? Tóm lại, sau tất cả, có 4 điểm chính mà chúng ta cần phải nhớ về cuộc cách mạng đô thị này. Thứ nhất, đây là tầm nhìn 100 năm, dài hạn và bài bản. Thứ hai, metro chính là xương sống, là chìa khóa để thu hút người dân. Thứ ba, chính sách bồi thường đột phá để tạo sự đồng thuận. Và cuối cùng, điểm thứ tư, đây là một nhiệm vụ cực kỳ khó khăn, nhưng nó là con đường duy nhất để Hà Nội có thể thực sự vươn tầm thế giới. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.